chưa này chơi à còn này cái ai bắt chơi này bắt chơi hối anh này đi gần còn này kia cái bố ra đang gà vì thế ra thơm rồi lại ơi cha con ơi lại tôi tí màu thành bọc cái tư tranh đi mình đó được tôi cho cái việc đi cho vào này đi hết rồi nghe chưa một nặng là anh tránh đi bọc đi tập tránh đi được phải có tránh đi đây tránh đi mình tranh hả luôn hai cặp tôi đa chơi đa nhẹ đánh vào đa chơi kìa có chơi cái chơi à trời vẫn xa được bay với đà đi rồi xa nhu thế nào xa nhu mà đắt nào phải thấy tay rồi cho đi trong đó biết tay cô đây rồi ôi tăng này đạt nhu không bay mong ơi đi bà ơi đây đó đây à dạ đây châu này đây này quay đi đâu ủa vậy đó mà tên có nào hả lô lô rồi lô được châu này hắn biết bánh tông châu không bánh tông châu vô rồi đây là con này rồi cái tôi đi trong đâu tôi đi đâu à đâu á tôi đâu bay tôi trời thay tôi rồi thằng không một tay không á đi không đi lên mày cắt đâu mày đây chích qua đây chứ biết chưa đâu à ai phải đặt anh chia ra liên nó cho mày